bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu, cô giáo nuôi rừng. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn 10 cách để chúng ta có thể nói xấu chồng của chúng ta bằng tiếng Anh mà anh ấy không hiểu các bạn nha. Chúng ta hãy bắt đầu nào. Đầu tiên, đó chính là thức dậy đi, đồ lười biếng ơi. Ê, đồ lười, thức dậy. Come on, get out of bed, lazy bones. Lazy bones là một cụm từ dùng để chỉ những người rất là lười biếng ha. Lazy bones. Come on, get out of bed, lazy bones. Cụm từ thứ hai đó chính là cụm từ ở dơ như cú. Dơ như cú thì mình sẽ nói là dirty as a pig. Wow, he's dirty as a pig. Người gì mà ở dơ thì ớn. He's dirty as a pig. Cụm từ thứ ba đó chính là sao mà suốt ngày anh cứ ôm điện thoại chơi game hoài vậy? Suốt ngày chơi game hoài. Tiếng Anh mình sẽ nói là hey, why are you always playing games? Hey, why are you playing games all day? Còn gì nữa ta? Trời ơi, anh đi tắm chưa vậy? Sao mà người hôi quá đi? Have you taken a shower yet? You smell awful. Smell awful là người rất là hôi. Ngửi cái mùi gì mà kinh dị quá đi. Have you taken a shower? You smell awful. Có bao giờ mà ông giúp tôi làm chuyện nhà đâu trời. He never helps me out with the housework. He never helps me out with the housework. Chẳng bao giờ mà giúp vợ làm việc nhà. Trời ơi, bừa bộn quá, suốt ngày cứ bày bừa ra. He's always making a mess. Why are you always making a mess? Tại sao lúc nào anh cũng bừa bộn bày bừa ra vậy? Why are you always making a mess? Make a mess là bày bừa ra. Suốt ngày cứ đi nhậu hoài. He's drinking all day. Why are you drinking all day? Làm gì mà cả ngày đi nhậu hoài? He's always drinking all day. Suốt ngày nhìn gái. He's always looking at beautiful girls. He's always looking at beautiful girls. Có bao giờ thèm ngó ngàng tới mấy đứa con đâu. Chẳng bao giờ ngó ngàng tới mấy đứa con. He never looks after the children. He never looks after the children. Suốt ngày ôm điện thoại. He's always using his phone. Suốt ngày la mắng vợ. He's always shouting at me. Lúc nào cũng chửi vợ. He's always shouting. Hiểu xong với nhau những câu mà các bạn có thể dùng để nói xấu chồng mình. Mình hy vọng là với video lần này thì các bạn đã có thể có một cái lý do hợp lý để mà chúng ta luyện tập nói tiếng Anh. Đó là chúng ta có thể nói xấu chồng trước mặt hắn mà hắn không biết chúng ta đang nói gì. Mình xin ngừng video của mình tại đây và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của mình. Video chia sẻ đến bạn các từ vựng đơn giản, những câu giao tiếp trong thường ngày cũng như những trải nghiệm thú vị của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.